Trong cơ khí, có một vật liệu, nghe tên thì tưởng bất tử, nhưng dùng sai là trả giá rất đau. Nó không gãy ngay, không rỉ ngay, không hỏng ngay. Nhưng đến lúc hỏng, thì hỏng kiểu, không cứu được. Và thứ đó, chính là thép không rỉ. Mã ký hiệu, FUS, rất nhiều kỹ sư mới vào nghề nghĩ rằng, cứ dùng inox là an tâm. Nhưng kỹ sư từng bị lỗi rồi thì biết, FUS là vật liệu, khó sử dụng, ma sát cao, dẫn nhiệt kém, dễ kẹt gen, dễ dính, dễ ăn mòn kiểu âm thầm nếu gặp môi trường sai. Và đặc biệt, một mác FUS mà bạn gặp nhiều nhất, chính là FUS 304. Hôm nay, chúng ta sẽ bóc trần FUS 304 từ gốc. FUS 304 là gì? Vì sao nó đa năng? Vì sao nó cũng rất dễ gây tai nạn trong thiết kế? Và khi nào phải chọn FUS 304L, khi nào phải nhảy sang FUS 316, hoặc thậm chí bỏ inox, quay về SS 400 mạ kém là đủ. Stainless steel, nghĩa đen là khó rỉ. Về bản chất, FUS là thép hợp kim, trong đó chrome phải đủ lớn, để tạo ra một lớp màng bảo vệ bề mặt, dày từ 1 đến 3 nanomet. Lớp đó gọi là màng oxit thụ động passive film. Khi bề mặt bị xước, nếu môi trường đủ oxy, lớp màng có thể tự tái tạo. Nhưng nhớ kỹ, FUS không rỉ tuyệt đối. Chỉ cần môi trường ion clorua âm, tức là môi trường muối, hóa chất mạnh, nhiệt cộng ứng xuất, hoặc bề mặt bị nhiễm sắt thường, FUS vẫn có thể rỉ, rỗ và nứt. Trong cơ khí, thép không rỉ chia làm 3 hệ chính. 1. Thép không rỉ martensitic, chứa 0,1 đến 0,4% carbon và 12 đến 18% chrome. Chúng tạo thành cấu trúc martensit thông qua xử lý nhiệt, làm cho chúng rất cứng. Nên được gọi là hệ tôi cứng. Nhược điểm của chúng là hàm lượng carbon thấp và khả năng chống ăn mòn kém, nghĩa là chúng dễ bị rỉ nếu sắt hoặc các chất khác bám vào bề mặt. Vì thép không rỉ martensit đặc biệt cứng, chịu mài mòn. Chúng chủ yếu được sử dụng cho các bộ phận máy móc yêu cầu độ cứng cao. Chúng cũng được sử dụng cho các bộ phận tiếp xúc với nhiệt độ cao. Ví dụ, vít tự gen, lưỡi dao và trục thường được làm từ thép martensit, mã ký hiệu FUS 410, FUS 403, FUS 630. 2. Thép không rỉ ferrit thường không chứa niken và có khả năng chống ăn mòn trong khí chứa lưu huỳnh. Thép không rỉ ferrit ít bị nứt do ăn mòn ứng suất gây ra bởi các ion clorua, giống như thép không rỉ austenit. Chúng cũng có tử tính, giống như sắt thông thường. Tuy nhiên, khả năng chống ăn mòn của chúng kém hơn so với thép không rỉ austenit. Thép không rỉ ferrit dễ gia công, có giá thành thấp. Bị giòn ở 475 độ C khi ở nhiệt độ cao, chẳng hạn như khi hàn, vì vậy cần phải hết sức cẩn thận, chịu tải kém. Vì vậy chúng được sử dụng trong nhiều ứng dụng khác nhau, bao gồm vật liệu xây dựng và thiết bị gia dụng, mã ký hiệu FUS 430. 3. Thép không rỉ austenit, chứa ít hơn 0,15% carbon, 16 đến 20% chrome và hơn 8% nickel. Thép không rỉ austenit chứa chrome và nickel, giúp chúng chống rỉ và chịu nhiệt cao. Tuy nhiên, chúng không cứng lại khi tôi, vì vậy độ cứng của chúng thấp hơn so với thép không rỉ martensit. Chúng cũng dễ bị nứt ăn mòn do ứng suất khi tiếp xúc với ion clorua âm. Thép không rỉ austenit được sử dụng rộng rãi trong nhiều loại sản phẩm, bao gồm các bộ phận thiết bị điện và thiết bị công nghiệp. Mã ký hiệu FUS 303, FUS 304, FUS 316. Và trong cả ba hệ, mác quốc dân nhất chính là SUS 304. Chrome tạo màng thụ động, nickel giúp ổn định tổ chức austenite, tăng dẻo dai, tăng khả năng chống ăn mòn và loại bỏ từ tính. Kết quả là FUS 304, cân bằng, chống ăn mòn tốt với nước, ẩm và nhiều loại hóa chất, trừ một số axit mạnh, làm được tấm, ống, thanh, đủ hình dạng, hàn được, dập uốn tốt, và quan trọng, nó cực kỳ phổ biến trên thị trường. Nhưng, cân bằng không có nghĩa là đúng cho mọi trường hợp. Có một mác nghe rất giống 304, đó là FUS 304L. Chữ L nghĩa là low carbon. Nói thẳng ra, 304L là 304 nhưng hàm lượng carbon thấp hơn. Và carbon thấp hơn dẫn đến hai câu chuyện thiết kế rất quan trọng. Câu chuyện thứ nhất, nhiệt độ giới hạn sử dụng. Thông thường, carbon cao hơn giúp giữ bền ở nhiệt độ cao tốt hơn. Vì vậy, 304 thường chịu nhiệt làm việc tốt hơn 304L trong một số điều kiện. Câu chuyện thứ hai, và quan trọng hơn, là khi thép bị suy giảm chống ăn mòn đột ngột ở vùng hạt biên. Nguyên nhân sâu xa là carbon kết hợp với chrome, tạo các bit ở biên hạt, khiến vùng lân cận biên hạt bị thiếu chrome. Thiếu chrome dẫn đến màng thụ động yếu đi, và vật liệu bắt đầu ăn mòn theo biên hạt. Kết quả, rỉ kiểu nguy hiểm, âm thầm và dễ nứt. Vì suy giảm chống ăn mòn đột ngột ở vùng hạt biên cần carbon, nên khi carbon càng thấp, thì nguy cơ suy giảm chống ăn mòn đột ngột ở vùng hạt biên càng giảm. Đây chính là lý do 304L thường được ưu tiên cho các cấu kiện có hàn, đặc biệt khi bạn lo ăn mòn vùng ảnh hưởng nhiệt. Ưu điểm lớn nhất của FUS 304 là cân bằng. Khi bạn cần, chống ăn mòn, có độ bền, dễ mua, giá không quá đắt như inox cao cấp, 304 gần như là lựa chọn đầu tiên. Nhưng nếu chỉ nhìn ưu điểm, là bạn đang bước vào bẫy. Vì FUS 304 có những nhược điểm, đúng chất cơ khí, ma sát cao, dẫn nhiệt kém, dễ kẹt dính khi trượt, và gặp ion clorua âm thì vẫn có thể dỗ.
Nên 304 không phải, cứ dùng là an tâm. FUS trượt trên FUS là một trong những combo khó chịu nhất. Cụ thể là, hệ số ma sát tĩnh của hai vật liệu FUS 304 trượt với nhau lên đến 0.8, còn hệ số ma sát động là 0.7. Ma sát cao sẽ sinh nhiệt, dẫn nhiệt kém thì nhiệt không thoát. Kết quả là, cơ cấu giật, rung, kêu, và kẹt sau thời gian ngắn. Rất nhiều máy bị kẹt là không phải vì thiết kế sai lực, mà vì chọn sai cặp vật liệu trượt. Nếu có trượt, hãy nghĩ đến nhựa kỹ thuật, hoặc coating, hoặc thay đổi cặp vật liệu. Tiếp theo là lỗi làm kỹ sư bảo trì phát điên. FUS long cộng FUS diode siết vào thì được, nhưng tháo ra, có khi không bao giờ tháo ra được nữa. Đó là hiện tượng Golling kẹt dính gen. Vì ma sát cao, nhiệt sinh ra, bề mặt dính kiểu, hàn nguội. Cách tránh lỗi này là coating gen, bôi trơn phù hợp, quản lý lực siết và hạn chế máy siết quá nhanh. SUS 304 hàn được, nhưng hàn không hiểu là tự phá vật liệu. Khi hàn, vùng ảnh hưởng nhiệt thay đổi tổ chức, bề mặt mối hàn không còn đẹp như vật liệu gốc. Vì vậy sau hàn, người ta hay làm xử lý bề mặt kiểu hairline. Bạn sẽ thấy ký hiệu FUS 304SL. SL là hairline, bề mặt có vân mảnh theo một hướng, đẹp và che khuyết điểm mối hàn. Ngoài ra, vật tư hàn cũng phải đúng loại, không phải inox nào cũng dùng que hàn giống nhau. Nếu dùng sai vật tư hàn, ăn mòn mối hàn sẽ đến sớm. FUS 304 ngoài, mark, còn có ký hiệu bề mặt. Ba loại bạn gặp rất nhiều là FUS 304 2B, FUS 304 SL, FUS 304 thăng 400, FUS 304 2B, có bề mặt dạng công nghiệp, không nhấn mạnh thẩm mỹ. FUS 304 SL, hairline có vân mảnh, hay dùng cho panel ngoài, vỏ máy, khu vực nhìn thấy. FUS 304 thăng 400, đánh bóng gần kiểu gương, thẩm mỹ cao, hay dùng cho kiến trúc hoặc khu vực yêu cầu đẹp và sạch. Nhiều dự án sai ngay từ đầu vì chỉ ghi FUS 304, nhưng không ghi bề mặt. FUS 304 gia công được, nhưng không hề ngọt, nó cứng, và đặc biệt là rất dẻo dai rất dính. Trong cắt gọt, nó có hiện tượng hóa bền biến dạng. Cắt càng nhiều, bề mặt càng cứng lên, dao càng nhanh mòn. Đây là lý do nhiều xưởng báo giá FUS 304 cao và thời gian gia công dài. Nếu bạn cần dễ gia công hơn thì có một mác thường được nhắc tới, FUS 303. FUS 303 là inox cắt gọt, nó được thêm thành phần giúp phôi gãy dễ, CNC, ngọt hơn 304. Nhưng đổi lại, chống ăn mòn kém hơn và không phù hợp cho hàn. Nếu chi tiết ở môi trường ẩm, có nước, đừng vội nhảy sang 303 chỉ vì CNC dễ. Sau đây là bảng so sánh nhanh giữa ba loại thép không rỉ FUS 303, FUS 304 và FUS 316. Cả ba mác thép đều thuộc nhóm Austenite, nhưng đặc tính cơ học lại khá là khác nhau. Bây giờ chúng ta so sánh từng tiêu chí một. 1. Gia công CNC, 303 gia công CNC rất tốt, còn 304 và 316 thì hơi khó. 2. Sử dụng làm bu lông, vít, 303 an toàn, còn 304 thì không nên, vì dễ kẹt gen. 3. Chống ăn mòn, 316 có khả năng chống ăn mòn tốt nhất, tiếp theo đến 304, cuối cùng là 303. 4. Trong môi trường nước muối, 316 rất phù hợp, còn 303 và 304 thì không. 5. Dùng trong kết cấu hàn, 316 sử dụng tốt, 304 dùng được, còn 303 thì không nên dùng. Tóm lại, nếu môi trường bình thường, cần cân bằng mọi thứ, FUS 304 là lựa chọn rất hợp lý. Nếu môi trường nặng hơn, gần biển, ion cloro âm cao, hãy cân nhắc sử dụng FUS 316. Nếu bạn cần rẻ, môi trường không quá khắc nghiệt, FUS 430 có thể là lựa chọn kinh tế. Và nhớ cho kỹ, thiết kế tốt không phải là dùng inox cho chắc, thiết kế tốt là chọn đúng mác, đúng bề mặt, đúng môi trường và hiểu bẫy của FUS trước khi nó kịp phá máy. Video hôm nay đến đây là hết, cảm ơn các bạn đã lắng nghe.